Anh em thợ mà chỉ có một con máy mài, máy chà cầm tay mà muốn tối ưu chi phí, tiết kiệm nhân công, đảm bảo được công việc vẫn an toàn thì chế ngay cái bộ giá đỡ máy cắt như trong hình của Nghiêm Vượt Khó, đảm bảo cho anh em chúng mình cắt thẳng, cắt dọc, cắt chéo, cắt ngang, cắt góc 45 độ, cắt đâu đấy. Độ chuẩn xác tuyệt đối là 100%. Anh em thợ thấy hay có thể lưu lại, một ngày nào đó cần thì anh em mình chế cháo mà áp dụng kiếm tiền thôi. Nghiêm Vượt Khó luôn mang giải pháp tối ưu cho người thợ.